Câu chuyện Kiều thực ra nói về cuộc đời của Kiều và những cái mối quan hệ của Kiều với những người đàn ông khác nhau. Và với mỗi người đàn ông thì cuộc đời của Kiều lại bị xô đẩy và định đoạt theo những cái cách khác. Câu chuyện của Kiều là vì nàng Kiều nhưng lại chính là câu chuyện về những người đàn ông khác nhau. Và nó cũng là cái nguồn cảm hứng để tôi nghĩ rằng là mình cần phải tìm hiểu về những người đàn ông trong cái xã hội Việt Nam đương đại như thế nào. Họ là ai? Tôi có thể miêu tả họ, khắc họa những chân dung của họ và cái mối quan hệ của họ với phụ nữ như thế nào. Nếu mà nói về Kiều như một nhân vật cũng được, mà nói về Kiều như rất nhiều những nàng Kiều khác nhau cũng được. Dù là nàng Kiều nào hay là ở trong quãng đời nào của Kiều chăng nữa thì cái số phận của nàng cũng vẫn bị sắp đặt, vẫn bị chi phối bởi những người đàn ông như vậy. Và cái kết thúc thì tôi nghĩ cái kết thúc cái câu chuyện Kiều thì nó rất phù hợp với quan niệm của đàn ông thời đó về người phụ nữ, và tôi e rằng là những người đàn ông thời nay chắc cũng chưa thay đổi nhiều lắm về cái gọi là những cái phẩm hạnh của người phụ nữ. Việc Kiều chấm dứt cái đời sống tình dục vào cái độ tuổi có thể nói là đẹp đẽ nhất, cái thời mà có thể nói là đỉnh cao về đời sống tình dục của người phụ nữ vào năm 30-31 tuổi. Tôi nghĩ không hẳn Kiều muốn như vậy, mà Kiều chỉ hành động như là Kiều được trông đợi như vậy. Cái xã hội mà Kiều đang sống trông đợi là Kiều phải như thế mới là đúng. Và chính vì thế cho nên Kiều lựa chọn là chấm dứt cái đời sống tình dục với Kim Trọng để hòng cứu vớt chút nào đấy cái gọi là phẩm hạnh của mình. Kiều sẽ chẳng còn được một chút nào tôn trọng, cũng như là câu chuyện của Nguyễn Du cũng sẽ chẳng có một chút nào sẽ không được đánh giá cao như thế nếu mà Nguyễn Du lại để cho Kiều tiếp tục sống cái đời sống tình dục với Kim Trọng như tất cả những người phụ nữ gọi là xứng đáng khác. Cái việc mà Kiều đã mất trinh tiết, đã sống cái cuộc sống nó gọi là phóng túng mà hoàn toàn là cấm kỵ đối với phụ nữ ở trong cái thời buổi đó. Ở đây tôi nghĩ rằng là Nguyễn Du đã cho rằng là Kiều không xứng đáng để hưởng một cái cuộc sống hạnh phúc với Kim Trọng sau khi đã trải qua tất cả những cái thăng trầm trong cuộc sống. Kiều không được phép. Vâng, tôi cho rằng đấy không phải là lựa chọn của Kiều, mà đấy chính là cái xã hội đó. Nguyễn Du chỉ nói thay cái tiếng nói của cái xã hội đó về cái việc là người phụ nữ phải như thế nào mà thôi. Khi mà sống một cái cuộc sống nó buồn tẻ như vậy, không có được một cái niềm hứng khởi gì để mà đàn, để mà vẽ nữa. Cái cuộc sống đấy mà Kiều buộc phải lựa chọn đấy thực sự là một cái sự trừng phạt mà cả cái xã hội của cái thời bấy giờ nó dành cho những người phụ nữ như nàng. Cho dù Nguyễn Du vô cùng thông cảm với Kiều rằng là nàng đã trải qua một cái cuộc đời mà nó đầy những cái gian truân và những cái bất hạnh như vậy, nhưng cho dù đấy không phải lỗi của nàng, nhưng nàng vẫn không xứng đáng để được hưởng cái cuộc sống như những người phụ nữ kiểu như là Thúy Vân, yên phận để chấp nhận. Phụ nữ không được tài sắc quá, phụ nữ mà tài năng, có nhiều những cái năng khiếu như vậy thì nó không phù hợp ở cái thời đại như vậy. Chính vì thế cho nên là những cái tài năng của nàng bị trời đất nó ghen, cho nên nàng bị phải vùi dập như thế. Để Nguyễn Du hay là cái thời của ông rút ra một bài học rằng là phụ nữ là phải cam chịu, phụ nữ là phải chấp nhận, phụ nữ nên rất là tròn trịa. Nếu mà muốn hưởng cái cuộc sống hạnh phúc bình lặng thì hãy như là Thúy Vân chứ đừng như Thúy Kiều.